Trên tay em là một chiếc hộp có dòng chữ SCVCN. Nếu em không mở cái hộp này ra thì mọi người làm gì biết bên trong cái hộp này nó là cái gì, đúng không? Bây giờ để em mở ra cho mọi người coi nha. Có nhìn rất là xịn sò mọi người. Bên trong cái hộp này là một cái mắt kính, và đây cũng là mẫu mắt kính mà em hay dùng để trượt patin. Đó mọi người thấy không? Để em đeo vô cho mọi người coi nha. Mẫu mắt kiến này mọi người có khả năng chống gió, chống bụi, có lớp phủ bảo vệ UV 400 và có khả năng ngăn chặn các tia UAV, các tia UVA và UVB có hại, thích hợp để đi patin nè, đi câu cá nè, chạy xe nè, hoặc là lái xe và các hoạt động ngoài trời khác. Một chiếc mắt kính như thế này mà chưa tới 90k mà lại còn được free ship nè mọi người. Với số lượng bán ra tới thời điểm hiện tại bây giờ là khoảng gần 14.000 cái. Liệu có đáng mua hay là không